Bạn đã bao giờ nghe một câu hỏi nghe có vẻ vô hại, nhưng sâu bên trong trực giác lại mách bảo rằng có điều gì đó sai? Một giọng nói nhẹ nhàng, một nụ cười tưởng chừng vô hại. Vậy mà ngay khi bạn trả lời, bạn nhận ra mình vừa bước vào một trò chơi không bao giờ thắng. Đó chính là nghệ thuật của kẻ nói dối. Họ không chỉ nói dối bằng lời, họ nói dối bằng câu hỏi. Và nếu bạn không nhìn xuyên qua lớp mặt nạ ấy, bạn sẽ bị mắc kẹt trong sự nghi ngờ chính mình. Bạn sẽ xin lỗi vì những điều bạn chưa từng làm, để rồi cuối cùng bạn quay sang đấu tranh với chính mình thay vì đối mặt với họ. Người La Mã cổ đại hiểu điều này rất rõ. Seneca, Epictetus, Marcus Aurelius, tất cả đều đã cảnh báo. Kẻ nói dối hiếm khi tấn công trực diện. Họ gieo những hạt giống nhỏ của sự nghi ngờ và chờ bạn tự hủy diệt chính mình. Hơn 2,000 năm sau, chiến thuật ấy vẫn không thay đổi, chỉ trở nên tinh vi hơn. Trong video hôm nay, chúng ta sẽ phân tích 5 câu hỏi nguy hiểm nhất mà kẻ nói dối thường dùng để thao túng và kiểm soát bạn. Quan trọng hơn, tôi sẽ cho bạn thấy cách mà các triết gia khắc kỷ ứng phó, bình tĩnh, rõ ràng, vững chãi. Câu hỏi thứ nhất, tại sao bạn lại nhạy cảm quá vậy? Nghe qua thì tưởng như quan tâm, nhưng đừng bị đánh lừa. Đây là viên đạn đầu tiên mà kẻ thao túng bắn ra. Bởi ẩn giấu trong câu hỏi đó không phải sự tò mò, mà là sự buộc tội. Điều họ thực sự muốn nói là: bạn yếu đuối, bạn tưởng tượng, vấn đề không nằm ở tôi, mà nằm ở bạn. Hãy dừng lại một chút. Hãy nghĩ lại. Bạn đã bao giờ trong một mối quan hệ, mỗi khi bạn chỉ ra một điều sai, người kia liền cười xòa và nói: ôi, em nhạy cảm quá. Hoặc ở nơi làm việc, bạn đặt câu hỏi về tính đạo đức của một quyết định, và chỉ nhận được câu trả lời: đừng làm quá lên, chỉ là công việc thôi. Đó không phải là quan tâm, đó là vũ khí. Bởi vì họ đang cố tước đi phòng thủ lớn nhất của bạn, sự nhận biết. Họ muốn biến sự nhạy cảm của bạn, vốn dĩ là chiếc radar cảnh báo nguy hiểm, thành điểm yếu. Seneca từng viết: chúng ta chịu đựng nhiều trong trí tưởng tượng hơn là trong thực tế. Kẻ thao túng hiểu rõ điều này. Họ gieo những hạt giống nghi ngờ vào trí tưởng tượng của bạn, cho đến khi bạn bắt đầu nghi ngờ chính mình, cho đến khi bạn tin rằng lỗi là do bạn. Nhưng sự thật là thế này: nhạy cảm không phải yếu đuối. Nhạy cảm chính là sự tỉnh thức. Người cảm nhận sâu sắc thường nhìn thấy vết nứt trên bức tường từ lâu trước khi người khác nhận ra. Một nhà phân tích tài chính phát hiện những sai sót nhỏ trong sổ sách. Ban đầu bị cười nhạo là đa nghi, nhưng sau đó phơi bày một vụ gian lận hàng triệu đô. Một người vợ nhận thấy sự thay đổi tinh tế trong hành vi của chồng, bị cho là phản ứng thái quá, nhưng cuối cùng phát hiện ra sự phản bội. Trong cả hai trường hợp, sự nhạy cảm không phải là lời nguyền. Đó chính là hệ thống cảnh báo sớm. Vậy một triết gia khắc kỷ sẽ làm gì? Marcus Aurelius từng nói: nếu ai đó có thể chứng minh tôi sai và chỉ ra lỗi lầm, tôi sẽ vui vẻ thay đổi. Bởi vì tôi tìm kiếm sự thật, chứ không phải chiến thắng. Người thực sự trân trọng bạn sẽ không bao giờ chế giễu sự nhận thức của bạn. Chỉ những kẻ có điều gì đó che giấu mới sợ sự tỉnh thức của bạn. Lần tới khi ai đó hỏi: sao bạn nhạy cảm thế? Đừng giận dữ. Đừng biện minh. Hãy nhìn thẳng vào họ và bình tĩnh trả lời: tôi không nhạy cảm, tôi chỉ đang quan sát. Điều đó khiến bạn khó chịu sao? Một câu nói thôi, và bạn sẽ thấy chiếc mặt nạ của họ bắt đầu rơi xuống. Câu hỏi số 2, bạn tin tôi chứ? Nghe thật dịu dàng, nghe thật vô hại, nhưng ẩn sau nó không phải là câu hỏi, mà là một cái bẫy. Bởi bất kỳ ai đòi hỏi sự tin tưởng thay vì tự mình gây dựng nó, đều đã lộ rõ ý đồ. Hãy nghĩ kỹ mà xem. Một người đáng tin sẽ không cần phải hỏi bạn về niềm tin. Hành động của họ đã nói thay lời. Ngày này qua ngày khác, sự nhất quán mới xây dựng nên niềm tin. Nhưng khi ai đó nhìn thẳng vào mắt bạn và khăng khăng nói: bạn tin tôi chứ? Thực ra họ đang nói thế này: đừng nghĩ nữa, đừng đặt câu hỏi, hãy giao chìa khóa tâm trí cho tôi. Epictetus đã cảnh báo: không thể nào học được điều mà người ta cho rằng mình đã biết. Kẻ nói dối hiểu rõ sự thật này. Chúng dùng câu hỏi ấy để chặn đứng sự tò mò của bạn, khiến bạn cảm thấy tội lỗi vì cẩn trọng.
khiến bạn tin rằng việc đòi hỏi bằng chứng đồng nghĩa với phản bội. Nhưng thận trọng không phải phản bội. Thận trọng chính là trí tuệ. Hãy nghĩ đến người cộng sự kinh doanh không bao giờ cho bạn xem sổ sách, nhưng lại ghé sát và nói, tin tôi đi. Hay người tình giấu điện thoại, nhưng liên tục nhắc, anh không tin em sao? Họ không hề xây dựng niềm tin. Họ đang đòi hỏi sự mù quáng. Và sự mù quáng ấy chính là mảnh đất nuôi dưỡng phản bội. Vậy, một triết gia Khắc Kỳ sẽ đáp thế nào? Không hoảng loạn, không phòng thủ, mà là bình thản, tách rời. Đây là apathia, kỷ luật của chủ nghĩa Khắc Kỳ. Không để cảm xúc lấn át lý trí. Khi đối diện với câu, bạn tin tôi chứ? Hãy dừng lại, hít thở sâu, rồi trả lời. Niềm tin được gây dựng qua sự nhất quán. Anh đang muốn tôi bỏ qua sự phán đoán của mình sao? Chỉ một câu hỏi ấy thôi. Và toàn bộ cán cân lập tức xoay chuyển. Bởi lúc này, ánh đèn không còn dọi vào bạn, mà chiếu thẳng lên họ. Kẻ nói dối sẽ lúng túng. Họ sẽ đổi chủ đề hoặc nổi giận. Nhưng một người liêm chính sẽ không hề thấy khó chịu. Họ sẽ tiếp tục chứng minh bằng hành động rằng họ xứng đáng với niềm tin. Hãy nhớ, niềm tin không phải là món quà bị ép trao trong áp lực. Niềm tin là một pháo đài được xây từng viên đá bằng thời gian, sự thật và sự kiên định. Và người theo chủ nghĩa Khắc Kỳ không bao giờ quên điều đó. Trao đi pháo đài ấy quá nhanh. Tức là bạn tự nguyện đầu hàng bình an của chính mình. Câu hỏi số 3, anh em đang buộc tội tôi sao? Đây là một chiêu rất tinh vi. Nhìn bề ngoài, nó giống như một câu hỏi đơn giản. Nhưng thực chất, nó là tấm khiên. Một cách để đảo ngược tình thế và đặt bạn lên ghế bị cáo. Cách nó vận hành thế này. Bạn nêu ra một mối lo ngại. Bạn nhận thấy có điều gì đó không ổn. Bạn đặt một câu hỏi. Và thay vì nhận được câu trả lời, bạn nhận lại một đòn phản công sắc bén. Khoan đã, anh đang buộc tội em sao? Chỉ trong chốc lát, bạn không còn là người quan sát. Bạn trở thành kẻ xấu. Ánh đèn rọi không còn chiếu vào hành vi của họ, mà rọi thẳng xuống bạn. Chiêu thức này buộc bạn phải phòng thủ. Bạn vội vàng giải thích. Bạn tìm cách lùi lại. Bạn thốt ra những lời như, không, ý em không phải vậy. Và trong khoảnh khắc ấy, bạn đã mất quyền lực. Marcus Aurelius từng viết, câu trả lời tốt nhất cho cơn giận là sự im lặng. Nhưng im lặng trong chủ nghĩa Khắc Kỳ không có nghĩa là đầu hàng. Nó có nghĩa là từ chối tham gia vào trò chơi được dựng lên bởi người khác. Hãy hình dung một phiên tòa. Nếu kẻ phạm tội có thể khiến quan tòa phải xin lỗi, thì toàn bộ phiên xử sụp đổ. Đó chính xác là điều mà câu hỏi này được thiết kế để làm. Vậy bạn phải đáp lại thế nào? Bằng sự tĩnh lặng. Bằng sự điềm tĩnh. Lần tới khi ai đó gắt gỏng, anh đang buộc tội tôi sao? Đừng vội lấp đầy khoảng lặng. Hãy giữ vững lập trường. Giữ ánh mắt thẳng thắn. Đợi 2 hoặc 3 giây. Rồi bình tĩnh nói. Liệu tôi có nên như vậy không? Chỉ 3 từ thôi. Nhưng 3 từ ấy trả lại áp lực về đúng nơi nó thuộc về. Chúng xuyên thủng lớp mặt nạ. Bởi kẻ nói dối luôn mong bạn hoảng loạn. Chúng không bao giờ chuẩn bị để đối mặt với sự bình thản mạnh mẽ. Ví dụ trong đời thực. Một ông sếp bị chất vấn về khoản tiền thất thoát. Ông ta lập tức phản đòn, cậu đang buộc tội tôi ăn cắp sao? Một người bạn đời bị hỏi về sự bí mật bất thường. Họ bật lại, anh nghĩ em ngoại tình sao? Trong cả hai trường hợp, mục đích giống hệt nhau. Biến cuộc tìm kiếm sự thật của bạn thành một cuộc tấn công mà bạn phải tự biện hộ. Nhưng người theo chủ nghĩa Khắc Kỳ từ chối mắc bẫy. Anh ta biết rằng sự thật không bao giờ hoảng loạn. Và trí tuệ không cần xin lỗi cho sự quan sát. Hãy nhớ điều này. Người cất tiếng hỏi, anh đang buộc tội tôi sao? Thường đang để lộ nhiều hơn những gì họ muốn che giấu. Câu hỏi số 4, tôi có bao giờ nói dối em không? Đây là liều thuốc độc được bọc trong nhung lụa. Nghe thì dịu dàng. Thậm chí có vẻ tổn thương. Như thể bạn đã xúc phạm họ chỉ vì bạn dám nghi ngờ. Nhưng hãy tự hỏi bản thân. Tại sao một người lại cần hỏi câu này? Nếu không phải vì họ đã cảm nhận được bạn đang tiến gần đến sự thật. Tôi có bao giờ nói dối em không? Không thực sự là một câu hỏi. Nó là một màn kịch.
Một màn trình diễn được dựng lên để biến họ thành người cao thượng và biến bạn thành kẻ tàn nhẫn vì đã dám nghĩ khác. Nó không liên quan đến sự trung thực. Nó liên quan đến việc gieo mặc cảm tội lỗi. Bởi nếu họ khiến bạn cảm thấy có lỗi vì nghi ngờ, bạn sẽ dừng lại. Bạn sẽ im lặng trước trực giác của mình. Và bạn sẽ trao cho họ chính thứ họ muốn. Một niềm tin mù quáng. Nhưng người Khắc Kỷ nhắc nhở ta rằng sự thật không bao giờ bị xúc phạm bởi sự dò xét. Seneca từng viết: nếu điều đó không đúng, đừng nói. Nếu điều đó không phải, đừng làm. Một người có liêm chính không cần thuyết phục bạn rằng họ không thể nói dối. Hành động của họ chính là lời chứng thực, ngày qua ngày, không cần phô trương. Hãy nghĩ về đời thực. Người bạn đời giấu tin nhắn rồi nói: anh nghĩ em nói dối sao? Em có bao giờ nói dối anh không? Đồng nghiệp né tránh trách nhiệm nhưng vẫn khăng khăng: thật đấy, tôi mà đi nói dối sao? Càng nài nỉ vô tội, bạn càng phải tự hỏi điều gì đang ẩn giấu bên dưới. Vậy một triết gia Khắc Kỷ sẽ làm gì? Không vội vàng trấn an, không rơi vào chiếc bẫy được dựng sẵn. Thay vào đó, hãy đáp lại bằng sự sáng rõ. Lần tới khi ai đó hỏi: tôi có bao giờ nói dối em không? Hãy dừng lại. Hãy để sự im lặng có tác dụng. Rồi bình tĩnh trả lời. Đó không phải là câu hỏi đúng. Câu hỏi đúng là: liệu tôi có nhận ra nếu anh nói dối không? Trong khoảnh khắc ấy, bạn lập tức giành lại quyền lực. Bởi kẻ nói dối sống nhờ bóng tối. Chúng muốn bạn bị mở mắt trong hoài nghi. Nhưng câu trả lời của bạn chính là ánh đèn pha. Và một khi ánh sáng bật lên, những bóng tối chẳng còn chỗ ẩn náu. Hãy nhớ, người trung thực không sợ câu hỏi. Chỉ kẻ dối trá mới sợ. Đừng bao giờ nhầm lẫn giữa một màn trình diễn vô tội với thực tế của sự thật. Câu hỏi số 5, chúng ta không thể bỏ qua chuyện này sao? Đây là lá bài cuối cùng trong bộ bài của kẻ nói dối. Một nước đi tuyệt vọng. Khi chối cãi thất bại, khi đánh lạc hướng không còn tác dụng, họ sẽ chuyển sang vũ khí mang tên kiệt sức. Chúng ta không thể bỏ qua chuyện này sao? Bề ngoài, nghe như một lời kêu gọi hòa bình. Nghe như kết thúc, như khép lại. Nhưng nhìn kỹ hơn, nó không phải là sự hàn gắn. Nó là sự trốn thoát. Điều họ thực sự muốn nói là: tôi không muốn chịu trách nhiệm. Tôi không muốn đối diện với sự thật. Tôi chỉ cần bạn mệt mỏi đến mức dừng lại. Và đó là cách nhiều lời nói dối tồn tại. Không phải vì kẻ dối trá thông minh hơn sự thật, mà vì người đi tìm sự thật đã kiệt sức và buông xuôi. Người Khắc Kỷ hiểu rõ chiến thuật này từ lâu. Marcus Aurelius từng viết: nếu điều đó không đúng, đừng nói. Nếu điều đó không phải, đừng làm. Ông không hề thêm: trừ khi điều đó bất tiện. Bởi với tinh thần Khắc Kỷ, sự thật không bao giờ có hạn sử dụng. Nó không phai mờ chỉ vì ai đó muốn bạn bỏ qua. Hãy nghĩ về thực tế. Một công ty bị phanh phui trong bê bối. Các lãnh đạo van xin nhân viên: đừng nhìn lại quá khứ nữa. Hãy hướng đến tương lai. Một người chồng bị vạch trần sự phản bội. Anh ta nài nỉ: tại sao phải nhắc lại mãi? Hãy bước tiếp đi. Nhưng trong cả hai trường hợp, điều họ mong muốn không phải là chữa lành, mà là sự im lặng. Là chôn vùi điều vẫn còn rỉ máu trong bóng tối. Vậy, người Khắc Kỷ sẽ phản ứng ra sao? Không phải bằng cơn giận dữ, không phải bằng tranh cãi bất tận, mà bằng sự kiên định vững vàng. Khi ai đó hỏi: chúng ta không thể bỏ qua chuyện này sao? Hãy hít một hơi thật sâu và bình tĩnh trả lời: tôi sẽ bước tiếp khi tôi hiểu rõ chuyện đã xảy ra, không sớm hơn. Chỉ một câu nói thôi, nhưng nó như cái neo giữ bạn trong sự thật. Nó nói với kẻ nói dối rằng bạn không thể bị thúc ép, rằng sự bình yên của bạn không được xây trên sự mệt mỏi, mà trên sự sáng tỏ. Kẻ dối trá ghét điều này, bởi chúng sống nhờ sự kiệt sức của bạn. Nhưng khi bạn từ chối đầu hàng, khi bạn đứng vững trong sự chắc chắn, trò chơi của chúng kết thúc. Hãy nhớ, bước tiếp không liên quan đến tốc độ. Nó liên quan đến sự trung thực. Và chỉ khi sự thật được đối diện, bình yên mới thực sự bắt đầu. Kẻ nói dối sống nhờ cảm xúc. Chúng không cần sự thật. Chúng không cần logic. Điều duy nhất chúng cần là khiến bạn mất thăng bằng.
Chúng sẽ làm bạn cảm thấy có lỗi khi đặt câu hỏi. Chúng sẽ khiến bạn xấu hổ vì quá nhạy cảm khi bạn nhìn thấy vết nứt. Và khi tội lỗi, xấu hổ không còn tác dụng. Chúng sẽ làm bạn kiệt sức cho đến khi bạn không còn sức để đi tìm sự thật. Đó chính là chiến trường của kẻ thao túng. Không phải sự thật, không phải lý trí, mà là cảm xúc. Và đây chính là nơi mà chủ nghĩa khắc kỷ trao cho ta một tấm khiên. Epictetus từng dạy: một số việc nằm trong tầm kiểm soát của chúng ta, một số việc thì không. Sự phân biệt đơn giản ấy chính là nền tảng của tự do. Khi bạn biết điều gì thuộc về mình và điều gì không, bạn sẽ không bao giờ bị nô lệ bởi chiêu trò của chúng. Vậy nên, khi chúng tìm cách khiến bạn áy náy, hãy nhớ, cảm xúc của chúng không phải trách nhiệm của bạn. Khi chúng buộc tội bạn là quá nhạy cảm, hãy nhớ, sự nhạy cảm là sức mạnh, không phải điểm yếu. Khi chúng cố làm bạn mệt mỏi, hãy nhớ, thời gian tự nó vốn trung lập. Sự thật không có thời hạn. Người khắc kỷ không phản ứng theo nhịp của kẻ nói dối. Anh ta quan sát. Anh ta hít thở. Anh ta chọn cách đáp lại bằng sự chính xác. Như thể đang giữ vững thanh gươm lý trí ngay giữa cơn hỗn loạn. Hãy tưởng tượng bạn đứng giữa một cơn bão. Gió gào thét. Mưa quất vào mặt. Sấm sét nổ vang. Nhưng bên trong, bạn vẫn bất động. Đó chính là trạng thái của một tâm trí khắc kỷ. Bình tĩnh khi người khác mất kiểm soát. Sáng suốt khi người khác mù quáng. Bởi đây chính là bí mật mà kẻ thao túng không bao giờ ngờ tới. Vũ khí lợi hại nhất của chúng chỉ có tác dụng khi bạn trao cho chúng phản ứng. Hãy lấy lại phản ứng ấy, và vũ khí của chúng sẽ tan vỡ trong tay. Người khắc kỷ biết, sự im lặng có thể là sức mạnh, quan sát có thể là quyền năng, tách rời có thể là sự giải thoát. Vậy nên, lần tới khi ai đó tìm cách bóp méo nhận thức của bạn, đừng vội vàng, đừng hoảng loạn. Chỉ cần tự hỏi, điều này nằm trong sự kiểm soát của tôi hay ngoài tầm của tôi? Chỉ với một câu hỏi đó thôi, bạn đã lấy lại tự do của mình, bình tĩnh, rõ ràng, không thể lay chuyển. Đó chính là cách tư duy khắc kỷ phá vỡ mọi xiềng xích thao túng. Bây giờ bạn đã biết 5 câu hỏi nguy hiểm mà kẻ nói dối thường dùng để thao túng. Mỗi câu hỏi giống như một nước đi trên bàn cờ. Mỗi câu hỏi là một cái bẫy. Nhưng bạn không còn là con tốt nữa. Bạn là người chơi. Người khắc kỷ không cần phải hét lên, không cần nổi giận. Anh ta chỉ ngồi yên, nhìn thẳng vào sự thật, và để kẻ nói dối tự phơi bày chính mình. Seneca, Epictetus, Marcus Aurelius, tất cả đều hiểu cùng một thực tại. Người nhìn rõ sự thật luôn là mối đe dọa. Không phải vì anh ta bạo lực, mà bởi vì anh ta không thể bị kiểm soát. Vậy nên hãy nhớ, bạn không tàn nhẫn khi đặt ra tiêu chuẩn. Bạn không khắc nghiệt khi tìm kiếm sự thật. Bạn không yếu đuối khi nhận ra sự dối trá. Bạn chỉ là người tỉnh thức. Và trong một thế giới đầy bóng tối, những kẻ tỉnh thức luôn bị sợ hãi. Hãy chọn sự sáng suốt. Hãy chọn lý trí. Hãy bước đi như một chiến binh khắc kỷ, bình thản, quan sát, không thể lay chuyển. Nếu thông điệp này chạm đến bạn, hãy nhấn thích, đăng ký kênh Stoic Habits và chia sẻ nó cho một người cần nghe điều này. Và trong phần bình luận, chỉ cần viết 3 từ: tôi chọn sáng suốt.